sân. Đêm 30 gặp nhau đây nhé. Tết ơi Tết à, bánh trưng xanh gói trong bếp nhà bà anh đang đun mùi thơm. Hẹn em qua gọi chung một hôm. Tết ơi Tết à, đón tin vui khắp nơi hối hả. Cha năm nay mừng vui, bạn con sang tân niên cùng nhà này.